Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bò là một món bánh truyền thống rất được yêu thích của Việt Nam mình. Bánh bò có nhiều loại ha, và mình có thể kết hợp thêm nhiều hương vị nữa. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh bò chuối. Với công thức này đó, bánh mình để 1-2 ngày vẫn mềm ngon, không hề bị khô cứng, và cách làm thì thật là đơn giản. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò chuối hấp này với Diễm nha. Bánh bò chuối hấp thì không thể nào thiếu chuối được. Ở Việt Nam mình thường những món bánh mình hay sử dụng chuối sứ. Nhưng mà nếu ở bên nước ngoài thì chuối sứ khó tìm và nhiều khi có cũng mắc và không có ngon. Cái công thức bánh bò này dễ ở chỗ là mình có thể dùng chuối sứ hay là chuối tây hay là chuối già hương đều được. Và Diễm có làm thử với lại chuối dừa chín như vậy, hoặc là chuối chín mềm rụt luôn, như là cái trái chuối này nè. Nó chín mà mình thấy cái vỏ nó nâu như vậy. Với công thức bánh bò này thì Diễm thấy mình làm chuối chín rụt như vậy rất là ngon, tại vì nó thơm và cái bánh nó mềm hơn là mình dùng chuối dừa chín tới nha. Lấy một cái tô nè, bây giờ mình lột vỏ chuối và mình cân. Diễm thấy mình nên cân cho chính xác nha. Còn nếu mà mình không có cân thì mình lựa khoảng 3 trái chuối là to, nếu trái nhỏ thì là 4 trái. Mình cắt ra thành từng lát như vậy. Ở đây là 400g nha, là chuối đã lột vỏ. Diễm cho vào đây 2 gram muối là 1/3 muỗng cà phê. Và tiếp theo mình có 8 gram rượu trắng, mình dùng rượu gạo hay rượu trắng gì cũng được ha, để cho khi mà mình ướp như vậy chuối nó vừa thơm, đồng thời lúc mà mình hấp lên cái chuối nó sẽ đỏ, nó đẹp. Mình có thể dùng cái đồ nghiền khoai tây hoặc cái nĩa như Diễm đơn giản nè, mình nghiền chuối ra nha. Nếu mà chuối nó chín rụt rồi thì mình nghiền rất là dễ. Mình chỉ nên nghiền như vậy chứ không có nên xay thiệt là nhuyễn, tại vì nếu mà mình xay nhuyễn quá đó, lúc mà mình hấp bánh cái bánh nó dễ bị bết, nó không có nở xốp. Sau khi nghiền chuối xong thì Diễm đậy chuối kín lại và mình có thể để ở đây rồi mình đi nhồi bột, hoặc là mình cất vào trong tủ lạnh qua đêm, thì lúc mà mình làm xong cái bánh nó có những cái gân đỏ đẹp hơn nữa. Cái này là tùy mình có thời gian nhiều hay ít ha. Về bột thì Diễm dùng bột gạo thường. Nếu mà mình có bột gạo lọc mình làm thì cái bánh nó lại dai ngon hơn nữa, nó mềm hơn. Công thức này thì mình cần 300g nha. Về độ ngọt của bánh thì Diễm thấy cũng tùy thuộc vào chuối nữa. Diễm dùng ở đây là 120g nếu mà mình dùng chuối mà vừa chín. Còn nếu mà chuối chín kỹ rồi thì mình dùng 100g thôi. Mình dùng phối lòng và mình tạo cái khoảng giữa như vậy để mình cho men vào. Men để làm cái bánh bò này thì Diễm dùng men không cần kích hoạt và là men cho những công thức mà có nhiều đường. Nếu mà mình không có cái loại men này thì mình dùng men thường, men làm bánh mì lạc bình thường thôi. Nếu mà dùng men ngọt như Diễm thì mình cho 4g, còn nếu mà dùng men thường, men lạc thì mình cho 5g. Mình cho men vào chung với bột luôn, rồi mình cho nước. Nước là 120g. Và nước này ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh nha. Để tạo độ béo cho bánh thì Diễm có nước cốt dừa. Ở đây cái này là lon nhỏ 165ml, mà Diễm cân nó cũng là 165g. Mình dùng hết luôn nha, rất là tiện. Cho nước cốt dừa vào chung với lại hỗn hợp bột. Bây giờ mình trộn cho đều ha. Cái bánh này làm rất là nhanh và mình không cần phải trộn bột kỹ nữa, tại vì bánh này nó xốp chứ không phải mình cần rải tre nó dai. Vậy mình cứ trộn cho thiệt là đều, mình thấy đường và men nó tan là được. Thời gian thì khoảng 1 phút thôi. Diễm dùng ở đây là đường cát, như vậy nó dễ tan. Nếu mà mình dùng đường to hơn mình nên cho đường vào trong nước cốt dừa. Mình bắt lên bếp mình hâm cho nó vừa ấm và đường tan là được ha. Nhưng mà lưu ý nước cốt dừa mà nóng thì phải đợi nguội chút. Nếu mình cho vào men nóng quá dễ làm chết men nha. Đó, mình dùng cái cây quết bột nè, mình tém bột lại cho gọn. Rồi bây giờ mình đi ủ bột cho bột nó nở gấp đôi. Thì tùy nhiệt độ của nhà mình nếu mà ở Việt Nam thì khí hậu nóng 30 độ C, mình chỉ cần để ở ngoài, mình đợi bột nở là được. Bên Diễm thì khí hậu nó mát hơn, vì vậy Diễm thường ủ là Diễm cho vào trong lò nướng nè, và Diễm bật lên nhiệt độ là 30 hoặc là 40 độ C. Nếu mà mình bật nhiệt độ 30 độ C thì mình ủ cũng phải hơn 2 tiếng rưỡi, Diễm thấy cái bột nó mới nở đạt. Còn nếu mà mình ủ ở nhiệt độ là 40 độ C thì chừng 1 tiếng 45 phút thì Diễm thấy bột nó đã nở đạt rồi. Cái này là men nở ngọt nha, còn nếu men lạc thì có thể sẽ nở chậm hơn chút.
Đó, cái này là Diễm ủ được 1 tiếng 45 phút ở nhiệt độ là 40 độ C. Mình thấy bột nó đã nở lên như vậy. Mình lắc nhẹ thì nó sẽ xẹp xuống nha. Bây giờ mình lấy chuối mình trộn vào. Thì chuối lúc mà mình trộn mình thấy ở trên cái màu nó hơi nâu, nhìn nó không được đẹp, nhưng mà không có sao hết ha. Nếu mà mình cất chuối vào trong tủ lạnh á, thì lúc mà mình trộn bột mình nên mang chuối ra ngoài để chuối nó hết lạnh. Mình đợi bột nở á, là mình cho chuối vào. Mình dùng cái phới lòng nè, mình khuấy cho chuối hòa đều với bột nha. Rất là nhanh, khoảng chừng 45 giây cho tới 1 phút à. Không có cần trộn lâu ha. Mình nhìn ở đây mình thấy chuối nó không được nhuyễn mịn, nhưng mà như vậy giúp cái bánh nó xốp hơn, là mình xay chuối thiệt là nhuyễn. Để tạo độ nở cho bánh á, thì Diễm có ở đây là muối nở và cái hũ này là bột nổi. Hai cái loại này mình dùng đều được hết nha, đều là chất tạo độ nở. Nhưng mà bột nổi á, Diễm thấy khi mà mình cho cái bánh nó không có lên được cái màu đỏ của chuối. Trong khi muối nở á, thì cái bánh nó lên màu đẹp hơn. Đồng thời khi mà mình để nguội lâu á, muối nở cũng giúp cho cái bánh mềm hơn là mình dùng bột nổi. Cái này là tùy mình chọn nha. Diễm sẽ làm thử với lại muối nở và bột nổi luôn để mình so sánh hai cái bánh. Bột nở thì mình cho 4 gram, hoặc là muối nở thì mình cũng cho 4 gram luôn nha. Mình khuấy thiệt là đều, thời gian thì khoảng từ 30 cho tới 45 giây. Rồi mình cho vào đây 12 gram dầu ăn là 1 muỗng canh. Và nếu mà mình dùng muối nở đó thì Diễm thấy mình nên cho thêm tinh chất vani 1 muỗng cà phê, giúp cho cái bánh nó thơm hơn. Tùy mình thích ha. Thật ra cái mùi chuối mà chuối chín á, chín ruột quá Diễm thấy nó rất là thơm, thơm hơn là chuối nó chín vừa tới. Mình khuấy thiệt là đều một lần nữa và mình mang bánh mình đi hấp liền ha, mình không cần phải đợi. Trong thời gian mà mình trộn chuối vào thì mình đi bắt sẵn cái nồi nước sôi đó. Ở đây Diễm dùng cái khuôn này có cái đường kính là 22 cm. Bánh bò này dễ ở chỗ là mình dùng khuôn silicon hay là khuôn nhôm đều được. Và lưu ý là cái khuôn so với cái sửng á, nó phải nhỏ hơn, tại vì mình chừa cái khoảng trống để cho hơi nước lên đều thì cái bánh nó mới nở xốp, nở ngon. Mình cho hết bột vào trong khuôn. Rồi mình khỏ nhẹ ha, cho bột nó đều. Rồi mình bắt lên bếp mình hấp nha. Diễm bắt sẵn cái nồi nước sôi như vậy. Rồi mình cho bánh lên mình hấp. Diễm hạ xuống lửa trung bình. Bếp có 9 số thì Diễm để số 7 và mình hấp ở lửa trung bình này trong khoảng thời gian là 40 phút. Diễm cũng đã hấp thử 30 phút thì bánh cũng chín, nhưng mà Diễm thấy mình hấp 40 phút bánh chín kỹ nó sẽ xốp hơn. Đó, cái này là Diễm dùng muối nở nè và Diễm hấp 40 phút. Mình cũng nên kiểm tra nha, mình dùng cái que tre mình xiên vào ngay giữa, mình thấy cái que nó khô ráo như vậy là bánh nó đã chín rồi. Mình nhắc khỏi bếp. Đối với lại bánh bò thì vừa hấp xong mình không có nên lấy bánh ra liền. Mình để ở đây cho bánh nguội khoảng 10 cho tới 15 phút rồi mình hãy lấy bánh ra nha. Mình cũng có thể để bánh nguội ở trong khuôn luôn, nhưng mà Diễm thấy bánh nó dễ bị động hơi, làm cho bên ngoài bánh nó hơi nhão đó. Cái này là Diễm để được 15 phút thì Diễm lấy ra, Diễm để lên cái rãnh như vậy cho bánh nó khô ráo. Và mình để ở đây cho bánh nó nguội hẳn nha. Khi bánh nguội rồi thì mình cứ bọc bánh kín lại, bánh sẽ càng mềm càng ngon hơn. Bánh thì mình cứ để ở nhiệt độ phòng thôi, Diễm để 2 ngày bánh vẫn ngon. Đây là bánh đã nguội rồi, bây giờ để Diễm cắt ra cho mình xem. Nếu mà mình dùng muối nở và mình ủ chuối trong tủ lạnh qua đêm á, cái màu chuối lên đỏ có cái gân như vậy rất là đẹp. Đây là bánh mà Diễm dùng chuối vừa chín tới, tức là không có chín rụt đó, mình thấy bánh rất là xốp. Mình đậy kín lại thì bánh nó mềm hơn, khi ăn nó giống hơi nghẹn chút xíu. Trong khi đây là bánh mà Diễm dùng chuối chín rụt luôn thì mình thấy chuối mềm, vì vậy bánh nó không có xốp bằng. Nhưng mà thật ra Diễm thấy nó ngon tại vì nó thơm hơn nhiều và cái ngọt cũng ngọt thanh lắm. Miếng bánh này là Diễm đã để được 1 ngày rồi đó mà mình thấy nó vẫn mềm. Còn đây là bánh mà Diễm dùng bột nổi nè. Bánh vẫn nở tốt, vẫn mềm, nhưng mà mình thấy bánh nó màu trắng, nó không có lên cái màu đỏ của gân chuối. Đó là tại vì mình không có dùng muối nở. Và nhờ có chuối đó, vì vậy bánh dù dùng bột nổi, mình để sang ngày, bánh vẫn mềm, không có bị cứng. Như vậy nếu mà mình thích bánh có lên màu đỏ của gân chuối như vậy thì mình dùng muối nở nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh bò chuối thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều.
Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.